là một công hạnh rất lớn, xưa nay không được mấy ai. Công chúng tán thán kính ngưỡng giới hạnh là việc nên làm, nhưng không nên sùng bái, suy tôn, thánh hóa sư Minh Tuệ ngay lúc này, vì điều đó sẽ vô tình làm ảnh hưởng đến quá trình hành pháp của sư, đi ngược lại với tinh thần của Phật giáo. Còn đối với những người hiểu pháp, những người học Phật có tầm hiểu biết thâm sâu, đang hàng ngày thuyết pháp cho các Phật tử, mà lại đi sân si dùng những lời lẽ thô lỗ với người đang hành pháp, gây nên sự bất bình trong nhân dân, thì thực sự cần phải tự xem lại mình. Bàn về việc sư Minh Tuệ đi hành khất, đã có không ít các nhà sư trình bày những quan điểm của cá nhân, nhưng lại gắn cho đó là những giáo lý của Đức Phật. Bên cạnh những nhà sư chân chính thuần hành bày tỏ sự cung kính ngưỡng mộ sư Minh Tuệ, thì lại có không ít các nhà sư có những quan điểm gây gắt trái chiều. Sau đây là một số nhà sư như thế. Trong một bài thuyết pháp gần đây vào ngày 10 tháng 5 năm 2024, khi nói về quyền tư duy, sự suy luận mỗi người, có một sư thầy vô cùng nổi tiếng và có tầm ảnh hưởng trong Phật giáo Việt Nam chúng ta đã trình bày suy nghĩ của sư. Chúng tôi xin trích đọc một đoạn nội dung như thế này. Ta suy luận, tự ta suy luận, đó là tà tư duy. Suy nghĩ sai, suy nghĩ xấu, suy nghĩ bậy gán cho người khác. Cái đó ta cũng chẳng nói ra, rồi thì gặp nhau cũng cười, vui vui cũng cười, mà trong đầu toàn nghĩ bậy không à. Rồi toàn chê người này, trách người kia không. Mấy cái đó cũng là tà tư duy. Suy luận sai để rồi chê người này, trách người kia. Hoặc là sao? Suy luận sai để rồi ngưỡng mộ một cái thằng ba trợn cũng là tà tư duy. Thưa quý vị và các bạn, nếu như nội dung chỉ dừng lại ở đó, chắc hẳn chúng ta cũng đã cảm thấy mất thiện cảm một chút khi thầy nói đến thằng ba trợn. Là một nhà tu hành, có tầm ảnh hưởng với công chúng, lại có thể dùng những từ ngữ rất cá nhân và thiếu tinh tế đến như vậy. Nhưng không, sư thầy không dừng lại ở đó, mà lại tiếp tục lấy thí dụ như thế này. Thí dụ như mấy cái tay đó, mặc đồ rách, nó ôm cái bình bát, nó đi lang thang. Ồ, đây là thánh nhân, cuộc đời của tôi, đây là bậc thánh. Cũng là tào lao ba trợn, mà không biết có phải tay đó nó có thiệt hay không, nó tu cái gì, nó học cái gì, nó học bao nhiêu kinh điển, nó dứt tâm được chưa, nó biết cái giới hạn của giới luật là gì không, lời Phật dạy nó học được bao nhiêu cái, sửa được cái gì rồi. Chỉ thấy nó mặc áo rách, nó ôm cái nồi cơm nó đi, thế là ô, đây là bậc thánh của tôi. Đó cũng là ba trợn, đó cũng là tà tư duy. Thưa quý vị và các bạn, nghe đến đây chắc hẳn trong chúng ta ai cũng có những cảm nhận riêng của mình. Chúng ta biết chắc rằng thầy đang ám chỉ đến ai, vì chúng ta biết rằng hiện tại cả đất nước chỉ có mỗi một nhà sư duy nhất, có 102, mặc áo rách, mang nồi cơm điện đi khất thực khắp đất nước. Lời nói của thầy cũng có một số Phật tử đồng tình, nhưng đại đa số cộng đồng mạng là bất bình, là phẫn nộ gay gắt và dậy sóng lên án trước những lời nói của thầy. Có rất nhiều bình luận công khai công kích như sau: ông này không xứng nói về thầy Thích Minh Tuệ, người mang áo cà sa mà sân si vô độ, thật là tiếc cho những người ngồi nghe ông ấy nói, muốn sân lắm mà phải cam chịu. Nên xem lại tư cách ông này, không biết thực giả ra sao, nhưng người ta khổ hạnh hướng Phật thì dù một chữ kinh Phật không biết, tôi vẫn tôn trọng.
họ có cái tâm Phật, chứ không phải là học bao nhiêu giáo lý, qua bao nhiêu trường lớp là tiến sĩ như ai kia. Ông này nên bỏ áo hoàng tục đi. Ông quá sân si và nhỏ nhen. Tu kiểu hưởng thụ như ông thì quá tầm thường. Mới đoạn đầu nói chê người này, trách người khác là tà tư duy, cuối cùng mình lại kêu người khác là thằng ba trợn. Rốt cuộc ai mới là tà tư duy? Thưa các bạn, và còn rất nhiều bình luận bức xúc khác của công chúng trên khắp mọi miền Tổ quốc cũng như ở nước ngoài. Hẳn chúng ta sẽ chưa quên cách đây không quá lâu, mạng xã hội cũng dậy sóng với không ít quan điểm của vị sư thầy này. Trong một bài pháp, sư thầy đã đưa ra quan điểm rằng lúc còn trẻ mà ham mê du lịch nhiều nơi, tới khi về già bị liệt nằm một chỗ, đó là nhân quả. Đi du lịch, chúng ta hãy đến những nơi tu tập tâm linh giác ngộ, đi để làm từ thiện, để cúng dường là chính, đừng có đi chơi, đi ăn hải sản, vì như vậy là hết phước liền. Những lời nói này đã nhận lại bão phẫn nộ từ cộng đồng mạng, vì họ cho rằng đây đều là lý thuyết suông, mê tín dị đoan vớ vẩn. Thông qua những lời giảng này, nhiều người cho rằng nhà sư đang quảng cáo về du lịch tâm linh khi khuyên các Phật tử nên đến những nơi tu tập giác ngộ làm từ thiện. Bên cạnh đó, sư thầy dùng các từ ngữ mạnh như bị liệt, nằm một chỗ, nhân quả, khiến cho nhiều người nghe cảm thấy khó chịu và cho rằng sư thầy đang rủa mình thì phải. Hiện tại sư thầy chưa lên tiếng về những phát ngôn gây bão của mình, và câu chuyện vẫn đang được tiếp tục cập nhật thêm. Song, từ góc độ nhìn nhận chung, chúng ta thấy một người tu hành, một nhà sư nổi tiếng, có tầm ảnh hưởng sâu rộng trong quần chúng nhân dân, một người nằm trong giáo hội Phật giáo Việt Nam mà có những lời nói thiển cận như vậy thì thật không nên một chút nào. Tiếp đến, chúng ta lại bắt gặp một sư thầy khác, có kênh truyền thông YouTube chính thống, hơn 300.000 lượt đăng ký. Trong một bài giảng có nhắc về sư Minh Tuệ như thế này: ổng đi chân không luôn đó quý vị, nổi tiếng lắm. Đi chân không, ổng đi từ Bắc ra Nam. Đi không phải đơn giản nha quý vị. Cái tâm này kinh thiệt á, chứ không phải là chuyện giỡn đâu. Bây giờ á, Bắc Nhuận Đức mà đi chân không ở đây thôi á, đi một chút cũng không nổi. Nóng. Cái bàn chân của mình mà trở thành mặt qua da phấn, bước một cái xuống, nóng cái là nóng. Không đơn giản, đúng không quý vị? Đâu có đơn giản đâu. Thử mình đi đi. Mà nắng đây nè, khúc quanh chùa này nè, tự đi chút thử coi rồi biết. Vậy mà ổng đi chân không từ Bắc ra Nam. Cái này cũng quá phi phàm đúng không quý vị? Đúng là mình phải công nhận, là mình phải tán thán, phải hết sức tán thán. Nhưng mà mấy người làm theo được không? Thưa quý vị và các bạn, nếu như bài giảng chỉ dừng lại ở đây thôi thì không có cái gì để chúng ta bàn cãi cả. Những điều thầy thuyết pháp trước Phật tử là hợp về lý, hợp về tình. Thế nhưng ngay sau đó thầy lại quá khích mà châm biếm hết lời với một giọng điệu cực nhã, chế giễu, thậm chí còn ca hát thành bài cười nói sang sảng, ha ha, trong buổi thuyết pháp để nói về sư Minh Tuệ như sau. Chúng ta có thể hết lòng mà tán thán, nhưng mà Nam Mô A Di Đà Phật, xin thầy đi đi, con không có đi. Thầy có một tâm nguyện, chắc thầy phải buông bỏ hết chùa chiền để đi khất thực qua. Đi chân không từ Vũng Tàu đi ra biển Vũng Tàu, rồi cười ha ha sang sảng. Thưa quý vị và các bạn, nếu như thầy nói
không đi được như sư Minh Tuệ, nhưng mà cách thầy nói rồi cười ngạo nghễ giễu cợt thầy Thích Minh Tuệ thật khiến cho người nghe cảm thấy khó chịu và bất bình. Cũng là bạn đồng tu với nhau như mình, tu thì có nhiều cách, tu nhà, tu chùa, tu chợ, mỗi người có một cách tu khác nhau. Nếu không ủng hộ đường tu tập của người khác thì cũng không nên đi cười ngạo nghễ đường lối tu tập của họ. Rất nhiều Phật tử đã đặt câu hỏi thầy nên xem lại mình, sao đi tu mà lại lên sân si với những người bạn đồng tu với mình như vậy? Thầy có phước, có duyên được tu ở nơi mát mẻ, sang trọng, còn người khác chưa có phước, có duyên thì họ tu ở ngoài đường, ngoài chợ. Cái đó là cái chuyện bình thường, tu ở đâu cũng được. Tuy rằng sư Minh Tuệ không có các đệ tử, không có tu ở chùa nào cả, nhưng mà mọi người ta gặp sư, người ta kính trọng lễ bái. Hình ảnh sư đi khất thực, nó phóng ra một cái năng lượng lan tỏa rất tích cực, làm cho con người ta từ bỏ tham sân si, hướng tới những điều thiện lành. Cái đó mới thực sự cao quý đối với một người tu học Phật. Dân, kính thưa quý vị Phật tử và quý khán thính giả, việc một vị sư với y áo chắp giá bằng những mảnh vải rách, cầm nồi cơm điện thay bình bát đi khất thực, hình ảnh nhận diện của nhà sư Đậu Trần chân đất, sự phát nguyện bộ hành dọc đất nước để tập học Phật Pháp, được người dân khắp nơi tôn kính theo dõi. Song báo chí chính thống truyền thông trong nước có rất ít bài chia sẻ về việc này. Khi chúng ta tìm kiếm từ khóa sư Minh Tuệ trên Google Search, chỉ có một bài viết trên VTC News nhắc đến ông với tựa bài "Hãy để cho sư Minh Tuệ được yên thân tu tập". Ngoài ra không thấy các trang web, báo điện tử, truyền hình trong nước nhắc về chuyện này. Cho đến ngày 15 tháng 5 vẫn rất hạn chế loan tải thông tin liên quan. Điều này khá xa lạ so với những tin tức nóng cập nhật trong ngày khác. Phải chăng đây là một vấn đề nhạy cảm và có tầm ảnh hưởng sâu rộng tới Phật giáo cũng như chính trị trong nước? Truyền thông nhà nước không nhắc đến sư, nhưng hàng chục YouTuber đã đi theo sư Minh Tuệ, ghi lại trên từng nẻo đường mà vị sư này đi qua. Do đó, nếu tìm kiếm trên mạng, nhiều người sẽ thấy hàng chục video về sư được các trang YouTuber hoặc Facebook đăng tải, khiến sư đang trở thành một hiện tượng. Nói về sư Minh Tuệ, ông Thành Đỗ từng là trưởng ban nghiên cứu Phật học, giảng viên trường Đại học Phật giáo Paris, giải thích tại sao vị sư chân chất này đang trở thành hiện tượng. Cái cốt lõi của đạo Phật, của một người tu sĩ là giới, định và tuệ. Khi một người tu sĩ giữ chặt những giới luật của một người tu sĩ, thì cái giới sẽ sinh ra cái định, và cái định sẽ sinh ra cái tuệ. Cái tuệ khi đã có rồi thì giống như ngọn đèn được thắp sáng trong bóng đêm. Từ xa, người ta nhìn thấy ngọn đèn đó sẽ tìm đến. Một vị sư mà giữ giới thật là chặt thì tự nhiên sẽ tỏa sáng và mọi người sẽ đến với ông ta. Một nhà báo trẻ trong nước nói rằng đây là phản ứng tích cực của xã hội, phản ứng từ bỏ cái xấu, sống tin theo cái tốt. Nó khác xa hoàn toàn với những nhà sư nổi gần đây kêu gọi Phật tử cúng dường, rồi vẽ ra những chuyện mê tín để thao túng người dân đi vào những hố sâu của mê muội. Cho nên bản thân câu chuyện thanh bạch và đi hành đạo của sư Minh Tuệ cho thấy một sự khác biệt rất rõ. Và sự ủng hộ đối với thầy Thích Minh Tuệ cũng cho thấy thái độ của người dân đối với một người tu chân chính. Đồng quan điểm với nhà báo này,
Nhiều người nhận định thêm rằng sở dĩ sư Thích Minh Tuệ được mọi người sùng bái là bởi có nhiều sư thầy tăng ni gần đây xảy ra tình trạng kêu gọi Phật tử cúng dường quá nhiều, nên sư Minh Tuệ không nhận tiền cúng dường thì người dân sinh lòng thần tượng. Tuy nhiên, hôm 16 tháng 5 năm 2024, Giáo hội Phật giáo Việt Nam đã lên tiếng trước hiện tượng sư Minh Tuệ này sau nhiều ngày. Thông báo được gửi đến Ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam các tỉnh, thành phố có nội dung như sau. Trong những ngày vừa qua, trên mạng xã hội TikTok, Facebook, YouTube, Instagram, Twitter xuất hiện nhiều hình ảnh clip về người đàn ông mang hình dáng nhà sư đi bộ hành dọc tuyến đường từ Khánh Hòa ra Hà Giang và ngược lại. Người này được mạng xã hội gọi là sư Thích Minh Tuệ. Trong lộ trình đi bộ qua các địa phương, đã có nhiều người dân và Phật tử tập trung với số lượng đông, cúng dường vật phẩm, thức ăn, tạo ra nhiều hình ảnh, clip gây ra nhiều dư luận trái chiều, làm ảnh hưởng đến Giáo hội Phật giáo Việt Nam. Qua tìm hiểu xác minh, Ban Thường trực Hội đồng trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam khẳng định người đàn ông này không phải là tu sĩ Phật giáo, không tu tập và không là nhân sự của bất cứ ngôi chùa và cơ sở tự viện nào của Giáo hội Phật giáo Việt Nam. Điều này cũng đã được chính người đàn ông này khẳng định trong các clip trên mạng xã hội. Công văn cũng nêu rõ, người đàn ông này có tên là Lê Anh Tú, sinh năm 1981 tại huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh. Gia đình ông Lê Anh Tú sinh sống tại huyện Igrai, tỉnh Gia Lai. Ông Lê Anh Tú sau khi từ bỏ công việc đo đạc địa chính tại tỉnh Phú Yên, đã thực hiện một vài lần đi bộ hành từ Khánh Hòa ra các tỉnh phía Bắc và ngược lại. Tuy nhiên, lần này, một số người dùng mạng xã hội đã sử dụng hình ảnh đi bộ hành của ông Lê Anh Tú tạo sự hiếu kỳ, thu hút nhiều người dân đi theo, tạo nên hiệu ứng câu view và có nhiều bình luận xuyên tạc đời sống tu hành của tăng ni Phật tử Giáo hội Phật giáo Việt Nam. Trong mấy ngày nay, ông Lê Anh Tú đang đi bộ hành trên địa bàn tỉnh Nghệ An, Hà Tĩnh hướng về Khánh Hòa. Ban Thường trực Hội đồng trị sự đề nghị Ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam các tỉnh, thành phố có thông báo với đông đảo Phật tử và nhân dân được biết để không ngộ nhận ông Lê Anh Tú là nhà sư, liên hệ với chính quyền địa phương có biện pháp ngăn chặn hành vi sử dụng mạng xã hội tạo làn sóng dư luận xúc phạm Giáo hội Phật giáo Việt Nam. Trước khi có thông báo của Giáo hội Phật giáo Việt Nam, thì tất cả người dân chúng ta đều biết sư Minh Tuệ không phải là sư. Sư cũng đã khẳng định rất nhiều lần khi có người hỏi, việc mọi người gọi sư là sư xuất phát từ sự ngưỡng mộ, kính mến một người hành đạo chân chính, khác với những người học đạo và hành đạo họ từng biết. Dù sự việc này có đi tới đâu, thì chúng tôi, những người làm truyền thông về Phật Pháp, luôn mong muốn mọi người tin yêu vào đạo Phật và nhân quả. Hãy là những Phật tử chân chính, bỏ ác hành thiện. Nếu như quý Phật tử có kính trọng, tin yêu vị sư nào, thì cũng không nên vì thế mà so sánh vị sư này với vị sư kia. Có chăng thì hãy tự chiêm nghiệm bằng sâu thẳm niềm tin Phật Pháp của chính mình. Quý Phật tử sẽ tự có câu trả lời thỏa đáng. Và cũng không nên vì niềm tin, sự ngưỡng mộ
Đã buồn tủi ngước nhìn bà vợ thứ hai.
Ông hỏi, còn em thì sao? Bà vợ thứ hai trả lời một cách phũ phàng hơn. Hàng ngày anh yêu thương chị cả nhiều hơn em, mà chị còn không chịu đi theo anh. Thử hỏi làm sao mà em đi theo anh được. Hơn nữa, em báo cho anh biết, anh tắt thở giờ nào, em đi lấy chồng giờ đó. Ông
thứ ba là hiếu thuận với cha mẹ. Tôn trọng người lớn tuổi, yêu thương trẻ nhỏ. Đó là truyền thống của người Á Đông. Hiếu thuận với cha mẹ là cách cải thiện số mệnh tốt nhất. Không hỗn hào với bậc sinh thành cũng là một nguyên tắc cơ bản có thể thay đổi hoàn toàn vận mệnh của một con người. Hiếu thuận với người sinh thành là nguyên tắc cơ bản để thay đổi vận mệnh đời người theo hướng tốt đẹp. Điều thứ tư là tự đặt mình ở vị trí thấp nhất. Biển cả vì nơi thấp nhất mà trở thành nơi quy tụ của trăm sông. Vì thế, mỗi chúng ta nếu tự đặt bản thân ở vị trí thấp nhất, trí tuệ phúc đức của vạn vật sẽ đổ về hội tụ. Thông qua cách nói chuyện, làm việc của một con người là đã có thể thấy được phúc phận của người đó. Những người ăn nói hòa nhã, biết nghĩ cho người khác, thường xuyên giúp đỡ người khác, vận khí trong người sẽ tự nhiên mà hanh thông. Hãy bao dung với khuyết điểm của người khác, để bản thân có thể nâng đỡ vạn vật. Làm được điều đó, mọi chuyện sẽ trở nên dễ dàng, cuộc sống vì thế mà trở nên thanh thản, phú quý tự tại. Hãy khiêm nhường, đặt bản thân ở vị trí thấp nhất, nghĩ cho người khác, chúng ta sẽ hội tụ được phúc đức và trí tuệ cho bản thân. Điều thứ năm là đức hạnh không đủ, tất có tai ương. Chúng sinh phúc mỏng, cũng bởi sự tôn trọng cung kính dành cho nhau ngày một ít. Bạn kính trọng ai, tôn trọng cái gì, người đó vật đó sẽ sẵn lòng bao bọc lấy bạn, giúp đỡ bạn. Người xưa có thể bắt mạch để phán đoán phúc lộc của một con người. Điều này là có cơ sở và là một thực tế không thể phủ nhận. Sở dĩ người xưa làm được như vậy là bởi tất cả những sự vật bên cạnh một con người chính là tâm tướng của con người đó được phóng đại ra bên ngoài. Quan sát tỉ mỉ và cẩn thận những thứ này, có thể nhìn ra được con người của người đó. Có đức mặc sức mà ăn, thường xuyên tích đức tạo nghiệp lành, không chỉ tốt cho bản thân mà còn lưu cho đời con cháu. Của cải tài sản chỉ có thể dùng đức dày mà duy trì. Nếu ngược lại, có khi của cải sẽ trở thành tai họa. Lấy một thí dụ dễ hiểu. Có người sở hữu tài sản vài trăm tỷ đồng, cũng không sợ hãi. Có người sở hữu chỉ vài tỷ đồng, đã lo lắng, sợ hãi, sợ rằng sẽ bị người khác trộm cướp mất. Nếu là người không có đức, vài tỷ đồng rồi cũng sẽ bị phung phí hết nhờ những thói chơi bời trác tán. Cuối cùng lại tự hại bản thân, tâm hồn, sức khỏe đều trở nên tàn tạ. Đây chính là đạo lý, không dùng đức dày mà duy trì sự giàu có thì sẽ gặp phải tai ương. Những dấu hiệu sau đây cho thấy bạn là người dày phước đức. Nếu có những dấu hiệu sau, bạn chắc chắn tích đức từ tiền kiếp và được phúc báo, và bạn quả là may mắn hơn người. Thứ nhất là lúc khó khăn luôn có lối thoát. Một người sẽ gặp không ít khó khăn trở ngại trong cuộc sống, và nếu tìm được lối thoát nhanh chóng như xuất hiện tình huống thuận lợi bất ngờ, hoặc có người tự dưng hỗ trợ, tức là có quý nhân giúp đỡ, thì người đó chắc chắn có phúc nhờ tích đức từ tiền kiếp. Thứ hai là đem lại điều may mắn cho người khác. Nếu nhiều người được hưởng may từ bạn, chứng tỏ bạn là người rất có phước. Thí dụ như khi đi chợ, một hàng quán đang ế, bạn vừa xà mua mở hàng hay ghé vào có ý định mua gì đó, thì rất nhiều khách khác ùa tới.
Như vậy là phước của bạn đang ảnh hưởng cho người chủ hàng quán đó. Ai đó đang kém may, giao du với bạn và đổ giận. Người đó được hưởng phước từ bạn ảnh hưởng sang. Thứ ba là luôn tai qua nạn khỏi. Nhiều lúc nhẽ ra bạn bị một hạn nặng nào đó, nhưng không hiểu vì sao những người khác bị còn bạn thì không. Ví dụ như một vụ tai nạn tập thể, nhiều người bị thương hoặc mất mạng, nhưng bạn thì không hề hấn gì dù đi cùng trên chuyến xe. Hay có dịch bệnh gần như ai cũng mắc, nhưng bạn lại không làm sao. Bạn hưởng phước nên được bảo hộ. Thứ tư là bạn có nhiều bạn bè quý mến. Người có phước cũng là người có nhiều bạn bè tốt với họ. Không phải ai cũng có được diễm phúc đó. Khi bạn gặp khó khăn, sẽ không ít người sẵn sàng ra tay tương trợ bạn. Đó là bởi phước của bạn đem lại, chứ không phải là ngẫu nhiên. Thứ năm là làm gì cũng thành công. Bạn kinh doanh, làm việc công sở hay làm bất cứ điều gì đều tốt hơn những người khác. Thí dụ, ở cùng một dãy phố kinh doanh một mặt hàng, bạn luôn đắt khách hơn cả. Trong khi cả dãy phố kinh doanh đang ế ẩm, bạn vẫn bán hàng đều đều. Đơn giản là vì họ không có phước tích từ tiền kiếp như bạn. Thứ sáu là bạn có được người vợ hay chồng lý tưởng. Một người có phước nhờ tích đức sẽ là người gặp được ý trung nhân hết lòng vì họ. Nếu không có phước, chắc chắn cô ấy hay anh ấy sẽ không hết lòng yêu thương và chung thủy với bạn như vậy. Hãy cảm ơn vì mình đã tích đức từ tiền kiếp để kiếp này được may mắn hơn rất nhiều người. Thứ bảy là con cái bạn ngoan ngoãn giỏi giang. Một người có phước chắc chắn sẽ có được những đứa con ngoan và giỏi giang, có hiếu với cha mẹ. Không phải ai cũng có được cái phúc này. Bạn hãy trân trọng. Thứ tám là bạn có ngoại hình đẹp đẽ. Người có phước thường được ban cho ngoại hình đẹp đẽ và cân đối. Không phải ai cũng may mắn sinh ra với khuôn mặt khả ái và thân hình quyến rũ. Hãy cảm ơn tiền kiếp của bạn. Thứ chín là bạn ít khi ốm đau. Người có phước chắc chắn sẽ thọ dai và có sức khỏe tốt hơn người bình thường. Những bệnh vặt vãnh như ho hắng, cảm cúm hay ốm sốt không bao giờ chạm tới bạn được. Đơn giản vì phước dày đức cao để giúp bạn có được điều này. Thứ 10, bạn là người tin vào nhân quả. Đây là điểm quan trọng đối với người có phước báo. Người tin vào nhân quả sẽ sống lương thiện và hành xử đúng với đạo trời. Họ làm như thế càng tích thêm phước đức cho bản thân và được phúc dày lộc lớn. Nếu có những dấu hiệu này, bạn chắc chắn là người có phước. Con cái, cha mẹ hay bạn bè của bạn nhờ đó sẽ được hưởng may mắn. Nhưng để phước đó được bền, bạn càng phải sống tốt hơn, sống lương thiện, chân thực và khoan dung. Hãy tin vào nhân quả, bạn sẽ không bao giờ thiệt thòi. Thưa các bạn, có một câu nói của bậc cổ đức luôn chuẩn mực và đúng với mọi không gian thời gian là có phước, có đức, mặc sức mà ăn. Bạn nhé. Quý Phật tử và quý tín giả thân mến, không thể nào phủ nhận được vai trò, giá trị và sức mạnh của tiền bạc trong cuộc sống con người, bởi bản chất của đời sống con người là xoay quanh giá trị đồng tiền và dùng nó để tạo nên các giá trị hữu ích khác, làm phong phú thêm cuộc sống của chính mình. Tiền bạc là sáng tạo vĩ đại của loài người, nhưng chính nó để lại những hệ lụy khủng khiếp trong đời sống của chúng ta. Tiền tất nhiên là cần, ai cũng biết thế. Tuy nhiên, cần thế nào thì là cả một vấn đề. Có người bảo có tiền là có tất cả, và không có tiền
là không có gì cả, nghĩa là mọi thứ đều quy thành tiền hết. Có người bảo tiền không thể mua được tình cảm, trí tuệ, đạo đức. Trong cuộc sống, hình như cái gì người ta cũng có thể giúp nếu nó không dính đến tiền. Người ta có vẻ rất sợ tiền. Theo mọi người thì có suy nghĩ gì? Hãy cùng chúng tôi đi tìm hiểu lời Phật dạy về tiền bạc để hiểu rõ hơn về tiền bạc và tiền nhiều để làm gì nhé. Lời Phật dạy về tiền bạc. Phật dạy về việc kiếm tiền. Người ta có câu, đồng tiền đi liền khúc ruột. Tiền bạc là thứ không thể thiếu được, nhất là trong cuộc sống hiện tại này. Không phải tiền bạc là cuộc sống, nhưng trong cuộc sống cần có tiền. Tiền bạc của cải giúp chúng ta giải quyết nhiều nhu cầu trong cuộc sống của mình. Theo lời Phật dạy,